nay mình ra ngoài vườn mình thu hoạch một ít rau màu trồng hữu cơ ở trong vườn nha. Mọi người xem video nhớ ủng hộ mình nha. Đây vườn rau của mình đây, vườn rau trồng hữu cơ nha. Cà na trái con ấy mình thu hoạch, mấy trái nữa lớn mình hái. Đây trái cà dĩa và ếch nha, cà dĩa và ếch. Đây cà pháo trắng. Này mình trồng vài vài cây rồi mình nó mà có trái rồi mình thu hoạch liên tục mà. Cà này ăn giòn á, mới hái vô ăn giòn. Cái cà dĩa ếch nè. Mình vòng qua đây mình hái một ít đậu bún nha. Trái quá chừng trái luôn. Mặt dài ra nắng nè. Ai mà thích trồng dao thì nên trồng đậu bún cũng dễ nha. Giờ mình vòng qua bên đây mình hái một ít cà với dưa nữa, nó bự bự này nè. Nó nhỏ vậy chứ có trái hết nha. Cà nhanh có trái lắm. Mấy bông bí này bông đực nở quá chừng nè. Mình tỉa với cái lá cho nó khó nha. Cà da đùm một trái bự với nó đeo thêm hai trái nhỏ nữa. Chứ thương mà. Đây trái nè, này ăn là giòn lắm, ăn ngon. Mấy bông đẹp quá, bông bí nở đẹp quá. Cà này trái nhiều ghê. Bên đây có mấy cây đậu bắp nữa.
nó dài kìa. Giờ qua đây mình thu về trái dưa nữa, mấy cái dưa leo. Đất này có đất cát á, cho nên nó trời mưa cái nó văng dơ lắm. Văng mà cát nó dính ra, nhưng mà rửa rất là dễ. Bỏ vô nước cái nó sạch trơn à. Bỏ vô nước. Trồng dưa cũng nhanh có ăn lắm nha mọi người. Này hổm mình trồng mình tính làm vàng mà không có thời gian, cho nên mình cho bò dưới đất vô. Ở đất mà mình có trải tấm bạc này lên, nó cũng không có dơ, nó đỡ dơ, cho nên nó đậu trái được. Trái này hái xót rồi, nó bự rồi, nó làm giống luôn chứ. Để nó nửa cái hộp trồng. Đây có trái đẹp mà, trái thẳng. Đây trái này. Nó nấp dưới lá nhiều á. Mình đưa lên trên mà nhìn không thấy á, vậy chứ nó nấp ở dưới á. Dưa nó đầu trái nó lòn với cả lá hay lắm. Đậu nhiều á. Có anh tay à, cầm hơi khó. Dưới đây còn quá chừng nè, chúng mình quanh đây mình hái thêm, hái vài đợt nè. Nặng quá, quả nha. Chút mình đi trồng mình hái thêm một ít mùn tơ trong kia nè. Cầu này nó chín rồi, nó nứt rồi. Nó cay rồi. Rồi mình bữa nay mình thu hoạch thành quả được bao nhiêu đây nha. Dỗ mùn tơi một ít đậu bún, mớ cà, mớ dưa. Mọi người xem video thấy hữu ích nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình nha. Giờ hẹn mọi người video tiếp theo nha.